Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 43 Đấu La Đại Lục 2 là hình ảnh Học viện Sử Lai Khắc chạm mặt đám người bên phía Nhật Nguyệt Hoàng gia ở hành lang. Lúc này, người dẫn đội không quên châm chọc bọn họ. Rõ ràng, y rất tự tin với năng lực của đội mình. Thấy vậy, Chu Y và mọi người vô cùng tức giận. Tuy nhiên, chỉ có thể nuốt xuống cơn giận này. Không lâu sau, trận bán kết thứ hai giữa Học viện Đế Áo và Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia cũng chính thức diễn ra. Dĩ nhiên, đám người Hoắc Vũ Hạo cũng đến xem bọn họ thi đấu. Hôm trước, trong khi Hoắc Vũ Hạo còn đang hôn mê, hai đội này đã thi đấu đoàn chiến và kết thúc nhanh chóng. Khi ấy, đội trưởng Mã Như Long của bọn họ đã xuất chiến, hắn dùng 2 kiện hồn đạo khí cấp 7 khiến toàn trường chấn động. Chỉ với một mình hắn đã gần như áp đảo hết toàn bộ 7 người của Học viện Đế Áo, 6 người còn lại chỉ việc đơn giản sử dụng hồn đạo pháo đài, vậy là trận đấu kết thúc. Mặc dù Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia hồn đạo sư dựa vào ưu thế của mình áp đảo thắng Học viện Đế Áo, có điều bọn họ vẫn phải đấu tiếp trận đấu cá nhân vào hôm nay. Học viện Đế Áo không biết có phải thẹn quá hóa giận hay không mà người đầu tiên ra thi đấu cũng chính là vị đội trưởng của bọn họ. Khương Bằng là người đầu tiên trong lịch sử Học viện Đế Áo chưa đến 20 tuổi đã đạt cấp hồn đế. Đấy là lý do tính tình của hắn cực kỳ kiêu ngạo, vũ hồn là Chấn Thiên Phủ, một loại vũ hồn cực kỳ mạnh mẽ. Còn người bên phía Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia hồn đạo sư là một thành viên của đội chính thức tên là Mễ Giả, là hồn đạo sư cấp 5. Chiến đấu diễn ra vô cùng gay cấn. Quả thật, trong đoàn chiến, tác dụng của hồn đạo khí rất lớn, nhưng nếu thi đấu cá nhân thì khó mà dùng hồn đạo khí bù đắp sự chênh lệch giữa hồn vương và hồn đế được. Cho nên rốt cuộc, Khương Bằng cũng có thể đem về chiến thắng đầu tiên cho đội mình. Trận tiếp theo lại càng gay cấn hơn bởi đội trưởng Mã Như Long đã quyết định đánh nhanh thắng nhanh và ra thi đấu. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo ở bên dưới đài chăm chú quan sát, bởi vì hắn muốn biết cường giả đến từ Nhật Nguyệt Đế quốc khi chiến đấu đến tột cùng là như thế nào. Rõ ràng, ngay khi bắt đầu chiến đấu, Mã Như Long đã nắm ưu thế rất tự nhiên, hắn dùng hồn đạo khí thiểm quang pháo để khiến Khương Bằng rơi vào thế bị động. Hết cách, Hắc Ám Ma Trần Thiên, hồn kỵ thứ 6 của Khương Bằng cũng liền bạo phát ra. Đối diện một đòn này, Mã Như Long sử dụng hồn đạo khí vô địch hộ cháo để chống đỡ. Sau đó, hắn nhân cơ hội đối thủ không phòng bị, bắn ra vô số tia hồn đạo xạ tuyến cấp 6 và đánh bay Khương Bằng ra khỏi sân thi đấu. Trận thua của Khương Bằng đã khiến mọi người có cái nhìn khác về Mã Như Long, thậm chí có chút kính nể. Bên phía Học viện Đế Áo, ai cũng mặt xám mày cho. Ngay cả Khương Bằng cũng không thể thắng thì bọn họ có thể làm gì đây? Học viện Đế Áo cũng phái một đệ tử khác lên thi đấu tiếp, nhưng bọn họ biết mình đã không còn chút cơ hội nào. Mã Như Long tiếp tục chứng tỏ bản lĩnh của mình, hắn vẫn chỉ sử dụng vài món hồn đạo khí như cũ, nhưng dưới sự khống chế tài tình của bản thân, căn bản không ai có thể ngăn cản được. Rốt cuộc, kết cục chỉ có một, Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia chiến thắng áp đảo. Khi rời khỏi sàn đấu đi ngang qua đám người Hoắc Vũ Hạo, Tiếu Hồng Trần lại lần nữa khiêu khích khiến hắn vô cùng tức giận. Và thời gian rất nhanh trôi qua, trận chung kết cuối cùng cũng đến. Trong phòng chờ, Chu Y đứng dậy nhìn các học viên, trầm giọng nói: "Tất cả làm theo kế hoạch, Sử Lai Khắc tất thắng." Mọi người nghe vậy cũng đồng thời đứng dậy chụp tay lại, rồi đồng thanh hô to, sau đó tiến ra sân thi đấu. Bên phía đối diện, 7 người của Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia hồn đạo sư lần lượt bước ra. Dẫn đầu là đội trưởng Mã Như Long, đi ngay sau Mã Như Long là Tiếu Hồng Trần và Mộng Hồng Trần, kế đến là Mễ Giả, Tiêu Hạ Phong, Trần Phi và Lâm Tịch. Đối thủ đã lên sàn đấu dĩ nhiên, bên phía Học viện Sử Lai Khắc cũng vậy. Nhưng khiến khán giả và Học Nhật Nguyệt Hoàng gia hồn đạo sư bất ngờ là 7 người kia lần lượt là đội trưởng Mã Tiểu Đào, đội phó đới Thực Hành, Lăng Lạc Thần, Bối Bối, Từ Tam Thạch, Sang Nam Nam và Hòa Thái Đầu. Hai đội từ từ lùi về sau, Tiếu Hồng Trần vốn đang hết sức căng thẳng cũng dần thả lỏng, lòng đầy hưng phấn. Có thể với tư cách thành viên dự bị mà tham gia trận chung kết, chứng tỏ thực lực của hắn và Mộng Hồng Trần cực kỳ mạnh mẽ. Đây cũng là lần đầu tiên hai người bọn họ ra thi đấu nên có thể xem cả hai là vũ khí bí mật của chiến đội Nhật Nguyệt. Không ai rõ thực lực của bọn họ rốt cuộc là ở mức nào. Tinh thần hai đội đã tập trung đến cực độ. Tích tắc sau khi bọn họ đến đúng vị trí thì Thiên Sắt Đấu La, Hoàng Tân Tự cũng hô lên 2 tiếng bắt đầu. Trận đoàn chiến đầu tiên của trận chung kết rốt cuộc cũng diễn ra, song phương trong khi thay đổi trận hình cũng đồng thời phóng xuất ra vũ hồn. Bên phía chiến đội Nhật Nguyệt còn tiện tay sử dụng luôn hồn đạo khí của mình nữa. Còn Học viện Sử Lai Khắc, 7 người lúc này hợp thành một. Từ Tam Thạch đứng đầu giơ cao huyền minh vi giáp thuẫn của mình, sau đó xài bước xông về trước, 6 người còn lại phóng xuất vũ hồn bám sát theo sau. Đến đây thì cũng hết tập 43 Đấu La Đại Lục 2. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.